Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 127, sau khi Diệp Phàm đi tới Thạch Phường, anh ấy liền gây náo loạn khi tẩn cho mấy tên không biết điều một trận ra trò. Thời gian qua đi, không lâu sau, ngày đại thọ của thánh chủ phong tộc rốt cuộc cũng tới. Ở tại đại sảnh bây giờ đã tập trung rất nhiều người. Và để chúc thọ thánh chủ phong tộc, rất nhiều người đã dâng lên những bảo vật hiếm có. Nhìn qua, đây đều là những của ngon vật lạ. Thậm chí còn có người tặng cho Phong Hoàng một vật cực kỳ giá trị, đó là một chiếc áo bào, bảo vật hiếm có trong nhân gian. Và tất nhiên, sau khi đám người kia dâng quà thì rốt cuộc cũng đến lượt Diệp Phàm, tất cả mọi ánh nhìn đều hướng về phía anh ấy. Đáp lại từng ánh mắt soi mói của đám người xung quanh, Diệp Phàm đến lấy viên đá mà mình lấy được từ chỗ của Tử Vi giáo ra tặng Phong Hoàng. Nhìn nó, mọi người đều cảm thấy thứ này chẳng có gì quý giá, bởi vậy mà một vài tên liền lên tiếng kích đểu Diệp Phàm. Và để đáp lại bọn họ, Diệp Phàm tại đây đã liền thi triển nguyên thuật của mình. Chỉ trong chớp mắt, ở giữa không trung, khối đá kia dưới sự huyễn hóa của bàn tay Diệp Phàm, nó đã dần vỡ ra từng mảng. Cuối cùng, ánh sáng chói mắt lóe lên, nó liền để lộ ra một khối thần nguyên vô cùng quý giá, thậm chí bên trong thần nguyên còn chứa thánh giác của vương tộc Thái Cổ. Thứ này vừa xuất hiện, nó liền khiến nơi đây rung động, và tất nhiên, Phong Hoàng cảm thấy vô cùng thích thú, ông ta liền nhận lại nó. Cứ thế, yến tiệc diễn ra vô cùng sôi nổi. Tuy nhiên, trong lúc tiệc mừng thọ đang diễn ra thì lại có người hỏi Diệp Phàm sẽ phải phế tu vi của mình hay sao? Đáp lại, Diệp Phàm liền nói cho bọn họ biết mình đã quyết định rồi. Nghe thế phía xa, Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương ánh mắt lóe lên. Ngay sau đó, hắn ta liền ném một tấm thư khiêu chiến, hắn muốn trước khi Diệp Phàm phế tu vi phải tự tay đánh bại anh ấy. Đáp lại, Diệp Phàm cũng chẳng ngần ngại, hai người cứ thế võng mồm một hồi. Cuối cùng, dưới sự chứng kiến của Phong Hoàng, một cuộc chiến được ấn định. Cứ thế không lâu sau, Diệp Phàm và Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương đã xuất hiện ở tại một vùng đất bên ngoài Phong Thành. Đứng ở hai bên, có không ít người đang rất tập trung xem chiến. Nhưng qua nơi này, có không ít người là cao thủ của một phương. Và rồi, trước từng ánh mắt chăm chú của mọi người, rốt cuộc ở phía trước, sau một hồi nhìn nhau và võng mồm, cuộc chiến cũng được bắt đầu. Rất nhanh, kinh khí mang theo lôi điện bộc phát, Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương liền phóng thẳng về phía Diệp Phàm mà chiến. Đáp lại, Diệp Phàm cũng lao theo, hai người như hai đạo lôi điện ầm ầm đánh vào nhau, từng quyền không ngừng nện mạnh vào đối thủ. Cứ như thế, cuộc chiến khởi đầu nổ ra mạnh mẽ, giữa không trung chỉ thấy từng đạo ánh sáng như tia lửa lóe lên. Càng va chạm, cả hai lại càng vận lực mạnh hơn, càng lúc cuộc chiến càng căng thẳng. Vừa đánh, cả hai cũng vừa võng mồm vô cùng quyết liệt. Sau một hồi, Diệp Phàm liền thi triển ra dị tượng, cơ thể hừng hực khí thế hiện ra, cầm kiếm trong tay, anh ấy liền lao về phía đối thủ. Phía bên kia, Tiểu Bằng Vương cũng bạo phát ra uy lực mạnh mẽ, một cỗ kình phong mang theo lôi điện kinh người tản ra, chiến kích dậm mạnh. Chớp mắt sau, cả hai đã liền cùng nhau va chạm, không trung lại một lần nữa bùng nổ. Chỉ trong tích tắc, chiến đấu kinh người giữa hai bên bạo phát, từng tiếng len keng chói tai không ngừng quét ngang. Diệp Phàm cùng Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương tạo nên một cuộc thư hùng như long tranh hổ đấu hết sức kinh người. Càng chiến, đấu pháp của hai người càng ảo diệu, dị tượng càng kinh người. Để rồi sau một hồi, một đòn mạnh mẽ nhất cũng được hai người tung ra. Lấy Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương làm trung tâm, theo cái dậm mạnh của chiến kích, hai hư ảnh chân long cùng Phượng Hoàng cất lên tiếng gầm bay khắp đất trời. Còn phía bên kia, hư ảnh khổng lồ Tiên Vương Lâm Cửu Thiên xuất hiện. Chỉ trong chớp mắt, theo tiếng gầm của Diệp Phàm, hư ảnh khổng lồ vàng rực kia đã liền giơ tay lên, một cây cự kiếm hư ảo đã hiện ra rồi bổ thẳng về phía đối thủ. Cứ thế, hai đòn mạnh mẽ va chạm, từng tiếng ầm ầm lại một lần nữa nổ vang, bạo phát ra xung quanh, khiến nơi đây rung động. Tuy nhiên, đến đây cuộc chiến vẫn chưa chấm dứt. Cầm chiến kích trong tay, Tiểu Bằng Vương dậm mạnh xuống mặt đất, một luồng lốc xoáy như cuồng phong thét gào tản ra. Thế vậy, Diệp Phàm gầm lên, theo tiếng hét kinh người, trong tay hư ảnh khổng lồ lại một lần nữa xuất hiện một cây đao lớn bổ xuống luồng lốc xoáy. Bùng một tiếng nổ kinh thiên động địa ầm vang, toàn bộ cát bay đá vụn, Tiểu Bằng Vương bị hất bay về phía sau. Đến đây, tên kia gầm lên, ánh mắt lộ ra vẻ cuồng dã, lập tức phát động dị tượng, khắp nơi bầu trời như đổi thành một màu đỏ rực. Kinh khí bạo phát, toàn thân Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương quần áo như nát tan, lôi điện cùng hai cánh sau lưng bộc phát ra năng lượng kinh người. Phía bên kia, Diệp Phàm thi triển uy năng, bí pháp chữ giai lập tức thi triển, từng vòng tròn bảo thuật cũng liền hiện ra. Cứ thế, cả hai tung ra một đòn toàn lực về phía đối thủ. Giờ khắc đó, nơi đây như muốn nổ tung, toàn bộ mọi thứ đều vỡ nát tản ra xung quanh. Khi khói bụi qua đi, chỉ thấy Tiểu Bằng Vương cầm chiến kích phóng tới trước mặt Diệp Phàm. Thế nhưng khoảnh khắc ấy, chỉ thấy Nam Chính đứng im rồi cười nhẹ. Trong thức hải, âm dương sinh tử đồ hòa thành một thể với bản thân, tạo nên một Diệp Phàm ma mị hiện ra. Vung tay lên, anh ấy liền đập bay chiến kích cùng Tiểu Bằng Vương ra xa. Và liệu rằng sau một đòn đó, cuộc chiến sẽ còn tiếp diễn kinh người như thế nào? Theo dõi trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!